or communication concerns, hold on, then you make sure to write it in the IEP. Cả những cái điều kiện về mặt y tế của con, ví dụ như con bị co giật khi tàu xe hay là có cần thêm bất cứ cái gì ở trong xe, những cái hành vi chẳng hạn thì cần phải được ghi rõ xuống trong cái IEP. Okay, there is a page about the MCAS or PARC. It will say state or district-wide assessment. That's the MCAS. Một phần khác nữa là cái cách thi MCAS. Some kids take it with accommodations and some kids do what is called an alternate assessment. Có những cái em sinh viên thì được làm cái bài test với cái sự hỗ trợ, còn có những cái em thì sẽ làm cái bài test theo cái kiểu chuyển đổi luôn. Most districts tend to be very careful, but make sure that everything that's on the PLEP A and B that can be used for the MCAS, that they copy it. Và anh chị nên nhớ rằng cái phần mà hỗ trợ, cái phần PLEP A and B cần phải copy qua cái trang thông tin này để mà các con thi MCAS. Okay, at the end of all these things, there's going to be a couple of things discussed. The first one, this is the time to add any information that did not fit anywhere in the IEP, in the additional information page. Và cái phần cuối cùng là những cái trang thông tin phụ thêm, là những cái thông tin mà nãy giờ không có được đề cập ở một cái trang nào phía trước. So if your child is an English language learner, you want them to write about it in this page. Ví dụ như là con mình là chị em mà có cần học tiếng Anh không phải là ngôn ngữ thứ nhất, cũng được ghi vô phần này. They might say what kind of classroom he's going to be. If it's like a sheltered immersion classroom, they might say that in addition to special education, he's going to be getting language services. Whatever it is, make sure you put it there. Tất cả những cái dịch vụ hỗ trợ về mặt ngôn ngữ của con cũng phải được ghi vô đây. And then if you want any kind of journal or information written from the teacher to be sent home because someone else in the house can read English, or you can read English rather than talk to the teacher, you ask that they put it there that says parent will receive a daily log from the teacher. Hoặc là những cái quyển nhật ký từ trường học, cô giáo có thể ghi những cái hoạt động hàng ngày của con vào cái quyển này và gửi về nhà để có thể phụ giúp các anh chị là biết thêm thông tin tại trường. Và đặc biệt ví dụ như ở nhà có ai đọc tiếng Anh hoặc là mình đọc tiếng Anh mà mình cũng thấy không có thoải mái nói chuyện bằng cái việc mà mình đọc thì mình cũng yêu cầu ghi vô đây. Same if the child has medication, if the child has a special diet, this is the place to write it. Hoặc là con mình ăn những cái thức ăn đặc biệt gì, có những cái điều gì mà đặc biệt khác mà không được đề cập đến, mình cũng sẽ nhắc đến trong phần này. Okay, then they're going to talk about the placement way at the end. Và nhà trường sẽ nói đến cái việc mà xếp lớp ở cuối cùng cái bảng IEP. So the idea is where is the best place to implement this IEP? Và câu hỏi tự hỏi là cái nơi nào sẽ là cái nơi thực hiện tốt nhất cái bảng IEP. And the way that IDEA, the special education law, works is that you start from the least restrictive classroom towards the more restrictive classroom. Luật giáo dục đặc biệt thì sẽ quy định là mình cung cấp cái môi trường học ít có cái sự hạn chế nhất đến cái môi trường học có sự hạn chế nhiều hơn. So if your child can attend a classroom in your neighborhood school, that is the least restrictive. And if they cannot do that, then you slowly keep looking for what is the next option that is least restrictive until you find the right place for the child. Ví dụ như con mình sẽ học trong cái ngôi trường gần nhà, ngay cái vùng mà mình ở, với một cái điều kiện ít có hạn chế nhất. Rồi sau đó từ từ nếu mà không phù hợp thì sẽ tìm những cái trường khác lân cận có cái phần hạn chế vừa phải. Rồi sau đó nếu không được nữa thì mới đi ra những cái trường khác có cái điều kiện hạn chế nhiều hơn. And don't forget that you are part of the team, so you have a say. Even if everybody else is trying to give their idea, you as a parent can raise your voice and say, this is where I want my child.
Mặc dù trong cái đội ngũ sẽ có những cái ý kiến và kết luận cũng như là quyết định những cái dịch vụ, nhưng mà phụ huynh là một trong những cái thành viên trong cái đội ngũ, anh chị có quyền nói lên cái tiếng nói của mình, và anh chị sẽ nói là những cái điều gì anh chị mong muốn và có thể tốt cho con. Okay, so at the end of the meeting, you're going to get a paper that is called the summary of the meeting. It's basically some notes and the service delivery grid table that I showed you. Trong cuối cuộc họp thì thầy cô sẽ đưa một cái bản tóm tắt cái buổi họp diễn ra như thế nào, sẽ ghi những cái điều cơ bản, trong đó những cái đánh giá, kết luận và những cái dịch vụ. And then once they do that, they have about 2 weeks to send you the IEP. Sau cái buổi họp, nhà trường có 2 tuần để gửi về cho anh chị bản IEP chính thức. Okay, so originally they used to send it by mail, and I would tell parents to save the envelope so you can say you would know which date they sent it, right? And you had 30 days. Thường thì lúc trước người ta sẽ gửi bằng trên cái phong bì, trong đó sẽ có ngày tháng, thì tôi hay nói là phụ huynh lưu giữ lại cái phong bì để mà anh chị có thể nhớ cái ngày từ lúc mà mình nhận cho đến lúc mà mình trả lại, thì mình có 30 ngày. Nowadays, they're sending a lot of the IEPs through the internet. And if you don't have good access to the internet to take out the IEP and print it, tell them that you still want it in writing and you want it mailed. Thường thì bây giờ trường hay gửi bằng đường email. Nếu mà anh chị không có máy in hay là những cái dụng cụ internet tại nhà, thì anh chị vẫn có quyền nói với trường là mình muốn nhận được bản IEP bằng đường email và đường bưu điện. What I always recommend is that you tell them in the meeting and then you send them an email that you need the IEP translated and that you need it on paper. Thì trong cái buổi họp hoặc là sau buổi họp đó, mình email nói với đội ngũ biết là mình mong muốn có cái bản IEP bằng gửi qua đường bưu điện và được dịch thuật qua bằng tiếng Việt. I am sometimes not very happy when they send the IEP by email, because when you go to return the IEP, sometimes you can reject some things in the IEP, but the electronic version does not give you enough space to do that. Thực sự tôi không có thích cái bản gửi qua đường email, bởi vì nếu mà mình không có đồng ý một phần của cái bản IEP thì trên cái biên bản mà bằng đường email đó, nó không có cái khoảng để mà mình không chấp nhận một phần. Yes, now you want to accept at least something in the IEP if it's your very first IEP. Otherwise, your child is not a special education student. Thì thực sự anh chị cũng nên chấp nhận một phần của cái bản IEP nếu mà lần đầu, bởi vì nếu không có chấp nhận thì con mình sẽ không có nhận được cái giáo dục đặc biệt nào hết. And whatever you accept on the IEP, the services need to begin immediately. So they cannot tell you that there's no space or that they're waiting for the classroom to open. The services need to start immediately. Và những cái điều mình đồng ý thì tất cả những dịch vụ phải được thực hiện ngay lập tức. Nhà trường không có thể nói là thiếu giáo viên hoặc là thiếu chỗ không có cung cấp được. Okay, so after you sign that IEP, as often as students get grades, or it's usually once a quarter, you're going to get a progress report. Khi mà nhận được cái IEP mà được ký, nhà trường nhận được, thì sau thường là mỗi một cái 3 hoặc 4 tháng thì mình nhận được cái bản báo cáo tiến bộ. This progress report should tell you at least some information in terms of how the child is doing in the IEP. Những cái bản báo cáo tiến bộ sẽ cung cấp những cái thông tin liên quan đến cái việc mà các con học được những cái kỹ năng để đạt được những cái mục tiêu trong IEP như thế nào. Okay, once a year, the IEP team needs to reconvene. That's required by law. Ít nhất một năm, đội ngũ IEP sẽ họp lại một lần. And every 3 years, you start the process where they're going to redo all the evaluations, and you're going to have that table of re-eligibility that I told you that was very, that it seemed like, why are we doing this? It's because every 3 years, they have to redo that whole big process. Và mỗi năm thì trường sẽ đánh giá học sinh lại một lần, và sẽ dựa vào cái bảng xác định được cái việc là các con có đạt được
giáo dục đặc biệt nữa hay không, thì cái bản cổ có đề cập đến. Now, there's two more things that I need to tell you. If at any time you feel the IEP is not going well, you can send an email and ask to reconvene the team at any time, and they have to reconvene it. Bất cứ lúc nào nếu phụ huynh không có đồng ý trong cái điều khoản nào của IEP thì anh chị có thể email và yêu cầu một cái cuộc họp gọi là thuyết phục lại, thì nhà trường có phải họp cái cuộc họp đó. And you also have the right to have a copy of the whole school record. You just have to make the request in writing. Và anh chị có quyền yêu cầu tất cả những cái bản đánh giá bằng văn bản viết, mình phải yêu cầu bằng cách mà viết xuống mình yêu cầu thì có. We already went through this one. Okay, what happens if there's problems? Thì nếu mà chuyện gì có những cái chuyện trở ngại xảy ra thì như thế nào? The first thing is, I would say the first rule of special education is you want to put everything in writing. It can be in Vietnamese. It doesn't have to be in English, but you want to write someone and you want to tell them what you think is going wrong. Tất cả những cái điều mà anh chị mong muốn đều nên viết xuống, có thể bằng tiếng Việt hoặc là bằng tiếng Anh. Những cái điều mà anh chị nói là tôi cảm thấy là xảy ra không có đúng thì viết xuống và gửi lại cho trường. And very often what will happen when you write them and tell them there's a problem is that they will reconvene the team, and you can try to talk with the district and come up with a plan to fix the problem. Nếu mà có vấn đề xảy ra thì mình sẽ yêu cầu nhà trường có một cái buổi họp để mà có thể thuyết phục lại, và từ những cái buổi họp này thì nhà trường đội ngũ sẽ tìm ra cái cách để có thể chỉnh sửa lại những cái vấn đề. Now, if you know that your child is not getting a service on the IEP at school, and you call the school and they don't fix it, you can make a complaint. And this is the number. It's the second bullet on the PowerPoint. It's a system from the Department of Education that takes complaints from parents. Nếu mà anh chị yêu cầu bằng văn bản viết, nhà trường không có thực hiện được những cái dịch vụ ở trên IEP, thì hãy gọi để mà có thể thắc mắc và khiếu nại. Số điện thoại là 781-338-3700. All right, so that's it. We have, I think, a lot of questions in the chat. So do you want to go through them? Dạ, thì trình bày hết rồi thì thấy có nhiều câu hỏi trong chat. Bắt đầu mình sẽ đặt câu hỏi ạ. Chị Duyên ơi. Dạ. Chị Duyên hỏi giùm cái cô luật sư, nó thí dụ như á, em nói thí dụ thôi, mình cũng có mời luật sư bảo hộ cho con mình và bác sĩ luôn. Nói chung là lên bảo hộ cho con mình để đề nghị nhà trường á là tăng thêm giờ cho bé như vậy đó, mà nhà trường không đồng ý nữa, mình còn cách nào khác nữa hay không? Yeah, so question from my case. My child right now will have a IEP meeting. We invited the doctor from the developmental doctors. We invited the lawyers, but I just want to ask, if the school does not provide services as recommendation from doctors and that meet my child need, what is the next step for me to do? So there's a couple of different alternatives. Có một vài cách. The first one is you can try mediation. Thứ nhất là mình sẽ có cái hòa giải, tức là mediation. The problem with mediation is that the district is not required to agree to go to it. Vấn đề là cái hòa giải mediation này thì cái học khu họ không bắt buộc phải ra hòa giải. And then the second problem with mediation is that no one in mediation is going to force the district to do anything. Vấn đề thứ hai là trong cái cuộc hòa giải này thì không có ai bắt buộc học khu phải tuân theo hoặc là làm cái gì hết. So mediation is a system where a person hears both sides of the story and they try to find where do those two
come together somewhere, and what do they agree in? And that tends to be the mediation agreement. Thì cái hòa giải này chỉ trong cái cuộc họp thì có nhiều nhân vật ở từ phía hai bên, phụ huynh và học khu, thì họ sẽ giúp và giống như là thương lượng lẫn nhau, tìm ra những cái điều nào chung hợp lý để có thể mà cung cấp dịch vụ cho con. Cho nên cái này nó giống như không phải là một cái văn bản chính thức mà chỉ đưa đến là một cái đồng ý thỏa thuận giữa hai bên. The good thing about mediation is that sometimes it actually forces the district to actually listen and bring someone higher up that may be more receptive to your story than that teacher in the team meeting. So you may get somewhere. Thì một cái điều hay của cái hòa giải này là sau cái buổi hòa giải đó thì những cái người mà nói chung là có cái chức danh ở trong cái học khu, họ mới có thể lắng nghe cái câu chuyện của con mình và họ thấy những cái điều hợp lý hoặc bất hợp lý, và có thể cung cấp được những cái dịch vụ, ví dụ như trong trường hợp của chị là tăng thêm những cái dịch vụ mà chị mong muốn. Now, if mediation does not work, unfortunately, the next step is to file for a hearing. Nếu mà cái hòa giải này không hiệu quả, nhà trường vẫn không có thương lượng đúng như chị mong muốn, thì cái bước kế tiếp là hearing, tức là phải ra tòa. And the hearing, it's like going to a trial. So then you need a lawyer to take the wheel. Hearing tức là một cái dạng ra tòa chính thức, chỉ cần phải có một cái luật sư về giáo dục đặc biệt để biện hộ cho con mình. So that is much more complicated. We're actually going to talk about mediations and hearings on our next workshop that we do in March. I'm going to take you step by step how they work. You're going to learn more about mediations and hearings that you ever wanted to know. Thì thực sự là cái này nó một cái chủ đề nhiều chi tiết lắm. Tôi sẽ trình bày vào tháng 3 về hòa giải và ra tòa. Thì bây giờ không có muốn nói đến cái này chi tiết thì hẹn chị tháng 3 chị có thể nghe thêm hả chị Phương? Chị Phương. Dạ, em cảm ơn cổ. Yeah, thank you so much, Thierry. Yeah, no worries. Next question. That I do have the neuropsychological evaluation, and there could be a recommendation that my child need a full year program. However, the public school cannot be able to address that need. What I'm going to do? Câu hỏi đó là trên cái bảng đánh giá về thần kinh tâm lý đó, thì nhà trường cái bảng đánh giá đó người ta đề xuất là con tôi cần có một cái chương trình học quanh năm, nhưng mà trường học công á, người ta không thể đáp ứng được cái nhu cầu đó. Vậy thì tôi cần phải làm gì? So I guess the follow-up question to the parent that asked that is the district not able to provide a year-round program, or the district doesn't need the child needs a year-round program? Because the answers are different. Câu hỏi thêm là I think chị Oanh có nghe câu hỏi của Bảo, em không có nghe cái khúc này được. Yeah, can you repeat the question, please? questions? Yeah, the person that asked it, can you ask the parents and find out who asked it? Okay, Does yeah. the district not want to provide year-round because they don't have a year-round 12-month program, or because they don't think the child needs year-round? Ok, dạ câu hỏi á, chị Nghi có thể xác nhận lại ở đây được không? Có nghĩa là nhà trường không có đủ cái chương trình cho cháu học 12 tháng, hay là vì nhà trường thấy rằng là con mình không cần cái chương học 12 tháng, thì chị có thể giải thích rõ hơn để cô có câu trả lời. Không có thể đáp ứng là vì không có cái chương trình quanh năm giống như là cái trường tư. So the answer is there is no year-round program from the district. Okay, so, and I'm going to explain both in case parents are on the other side. So if you show up with that evaluation, and the first thing to know is that the district has to consider it, but they don't have to adopt it word by word. And they often use this as a defense to deny you services. Thường mình có cái bảng đánh giá độc lập ở bên ngoài, thì thường là nhà học khu sẽ lắng nghe và tiếp nhận, nhưng mà họ không nhất thiết phải thực hiện từng bước một, giống như lời đề nghị của cái đánh giá độc lập ở bên ngoài.
So if you brought it in, let's say that the question was not a year-round program, it was summer services, and you brought it in, and they did not want to give you summer services, but they had it, then you would have to, unfortunately, either go to mediation or a hearing to bend their arm into accepting it. Or force them. It's a better word than bend their arm. Ví dụ như không phải là chương trình mà nguyên năm học 12 tháng đi, mà chỉ mà chương trình summer thôi đi, mà mình mang đến một cái lời đề nghị từ một cái đánh giá độc lập mà nhà trường đọc được và nhà trường không muốn thực hiện, không muốn cung cấp mặc dù họ có đó, thì cái bước tiếp theo thì rất là không may mắn là chị phải đi đến cái phần cái cuộc mà hòa giải. Thì trong cái cuộc hòa giải này thường đó là một cái cách để mà mình gần như là bắt buộc nhà trường phải đồng ý cung cấp những cái dịch vụ mà hợp lý để mà đáp ứng được cái cần thiết của con mình. But in your case, it's a little different. In your case, even if they wanted to give it to you, they don't have it. It doesn't exist. Trường hợp của chị thì nó hơi khó một chút, mặc dù nhà trường có thấy hợp lý muốn cung cấp cho chị, nhưng mà nhà trường không có những cái chương trình này. So the question becomes, is that important enough in your child's education that makes that placement not appropriate for your child? Cho nên một cái câu hỏi tiếp theo có nghĩa là cái chuyện là mình có thể tìm được, giống như mình có thể chấp nhận được những cái chương trình không phù hợp cho con mình hay không? Em không biết em dịch cái câu này có đúng hay không ạ? Dạ. So I would work with the same doctor that recommended that to have someone come and observe the program the child is in now that is already, we know it's not appropriate because it's not year round, and see in which other ways it's also not appropriate, and then fight the district to get a placement in a year-round program. Cái cách của tôi có thể khuyên chị làm là nhờ những cái nhân viên hoặc là những cái bác sĩ mà đánh giá thần kinh tâm lý của con mình đó, có cái đề nghị chương trình 12 tháng đó, trong một năm đó, sẽ đến cái chỗ mà con học hiện tại để quan sát con học như thế nào, và sẽ giúp cho chị biết được là cái môi trường học đó có phù hợp hay không, và đồng thời giúp cho chị đấu tranh lại cái môi trường học phù hợp với con. So I would recommend you hire either the same person who did the evaluation or an education expert, and they come and observe the classroom and the school. And then you have a meeting where that person explains to the district in all the ways that this placement is not appropriate. Tôi khuyên là chị nên sẽ giống như là mướn cái người mà đánh giá con của mình đó, mà có những cái lời khuyên đó cùng một người có thể đến trường để mà quan sát cái môi trường học của con, và đồng thời sau đó sẽ có một cuộc họp chính thức với trường học để có thể đấu tranh và nói cho họ biết là cái môi trường học hiện tại không phù hợp với con. And then if they don't do anything and they don't agree with you, unfortunately, the answer is always you're going to have to force them. So you're probably going to have to file for hearing so they know that their back is against the wall and they have to do the right thing and put the kid out of district. Và nếu trường không đồng ý nữa thì rất là không may mắn, chắc là chị phải kiện trường ra tòa. Thì cái lúc này khi đó mình sẽ dùng cái luật và trường bắt buộc phải thực hiện đúng theo luật, có nghĩa là sẽ cung cấp các môi trường học phù hợp với lại con của chị. Thank you. So the next questions could be, what is the process to request an IEE? Và câu hỏi đó là cái quá trình để mà yêu cầu có một cái văn bản làm đánh giá giáo dục độc lập á, thì phải làm như thế nào? So the first rule of special education, if you get only one thing out of this training, is that you need to put things in writing from now on when you want something from your district. Thì cái đầu tiên theo cái luật giáo dục đặc biệt là nếu mà mình muốn có sự đánh giá độc lập thì mình sẽ để cái yêu cầu của mình trên cái form gọi là N1. And you're going to write a letter to the district. It can be very simple and it can be in Vietnamese
that's going to say, "Dear District Administrator, I am writing to request an independent educational evaluation at district's expense." Mình có thể viết một cái lá thơ bằng tiếng Việt hay bằng tiếng Anh cũng được, rất là đơn giản là: xin kính chào học khu, tôi là phụ huynh của các em học sinh gì đó, và tôi tha thiết được yêu cầu con của mình được đánh giá độc lập, và cái đánh giá này sẽ được chi trả bởi học khu. So you're going to tell them and say, "I need an independent evaluation at district expense." And then you tell them which evaluations you want the district to pay for. Và mình sẽ tự ghi thiệt là rõ cái loại hình đánh giá nào mình muốn đánh giá cho con và học khu sẽ trả. So there's a couple of things you need to know. The first one is the district can ask you for your income information, because in Massachusetts, based on how much money you make, you may have to contribute a little bit to that independent evaluation. Có những điều mà học khu sẽ hỏi. Thứ nhất là thu nhập của anh chị, thì có thể là theo cái luật của Massachusetts thì tùy theo thu nhập, phụ huynh có thể góp một phần nào đó trong cái việc chi trả đánh giá cho con. The second thing is if they oppose you getting that evaluation, they have 10 days. They have to file for a hearing at the BSCA within 10 days of their request, or they must agree to the request. Và theo cái luật thì từ cái ngày mình yêu cầu được đánh giá độc lập, nhà trường sẽ có 10 ngày để có thể trả lời cái yêu cầu của anh chị. And then the third thing you should know, or the 3 out of 4, is that you can only request the independent evaluations once every 16 months. Một điều thứ ba anh chị cần biết là mình chỉ có yêu cầu một cái việc đánh giá độc lập trong vòng 16 tháng. And then the last one, and probably the most important, sadly, is that they only usually pay a specific amount. They don't pay an unlimited amount of money for these evaluations. So sometimes it's hard to find someone willing to do the evaluation at the district's expense. Điều cuối cùng cũng không kém và quan trọng nhất là nhà trường chỉ có đồng ý chi trả ở một cái mức nào đó giới hạn, cho nên cũng có thể khó khăn trong việc tìm những cái người mà sẵn sàng đánh giá cho con mình với cái mức giá nhà trường đưa ra. But that limit is sometimes negotiable, especially when you have children with very intense needs or bilingual children, and you need someone that's more specialized. You can make the case that you need some very specific person that may charge more because they have a skill that's specific to the need of that child. Tuy nhiên cái việc này cũng có thể thương lượng được, nhất là với trường hợp con mà có một cái sự cần thiết đặc biệt, hoặc là có những cái những cái bệnh đặc biệt, hoặc là những cái em mà không có phải nói, thí dụ như nói cái tiếng Anh không á, thì những cái người đánh giá mang tính chất hiếm hoi và đặc biệt đó thì có thể mình có cái điều để mà mình đưa ra với nhà trường, có thể nhà trường sẽ thương lượng trả cao hơn. Next question. Dạ, câu hỏi kế tiếp ạ. Hi, Tere. This is my, I wanted to continue with whatever one has been doing. And the next question is, when my child came home with a bruise on his face and there was no note or any kind of communication about the incident, when I asked, no one knew what happened. So in this case, what should I do? So there's a couple of things. Oh, do you need to translate? I think so. Câu hỏi là khi mà con tôi về trường á, từ nhà về trường có cái vết bầm trên đầu mà không có một cái báo cáo hoặc là cái report gì từ trường, và khi mà tôi gọi điện hỏi thì không có ai biết là chuyện gì đã xảy ra, thì trong cái trường hợp này thì tôi cần phải làm gì? So if the team at the school, if the classroom team does not know what happened, we're going to go back to our number 1 rule of putting it in writing. And you're going to write a note, you're going to escalate the matter to someone higher up that can give you answers or at least can be aware of what's going on.
Nếu mà trong cái lớp học không có ai biết gì hết thì mình sẽ quay lại cái quy luật đầu tiên là mình sẽ viết một cái note email hay lá thơ hỏi những cái gì đã xảy ra, nhưng mà trình bày với một cái người có chức sắc cao hơn để mình có thể tìm được cái câu trả lời. So you may have to write to the school principal or to the special education director, and you can have someone help you. You can write it in Vietnamese and send it to them. And you want to explain, and if needed, you want to provide photographs. Make sure you take pictures right away, and you keep good notes of what happened on that day, and see if you can get a meeting and a response in terms of how they're going to investigate. You want to ask two things. One, how are they going to investigate? And the second, what are they going to do so it doesn't happen again? Thì anh chị có thể viết bằng tiếng Việt, đưa cái lá thư đó lên cái người, ví dụ như hiệu trưởng hoặc là người giám đốc của giáo dục đặc biệt ở cái học khu hoặc là trường học của con mình, có thể chụp liền cái hình ảnh hoặc là nói rõ những cái việc xảy ra trong cái ngày hôm đó. Và sẽ có 2 câu hỏi anh chị cần phải biết. Câu thứ nhất là nhà trường sẽ điều tra cái vấn đề này như thế nào. Câu thứ hai là nhà trường sẽ làm gì để tránh cái tai nạn đó không có xảy ra lần nữa cho con. Now, the nuclear option would be to call the Department of Children and Families, but I cannot say strongly how nuclear of an option that would be. Một cái chọn lựa khác nữa cũng khá là quan trọng đó là gọi đến cái số của DCF, nhưng mà tức là cái văn phòng bảo vệ gia đình và trẻ em á, nhưng mà tôi thực sự không có biết cái bước kế tiếp mà DCF sẽ làm là cái gì. And I'll tell you why, because once you do that, they're going to come to investigate, and it's very likely that it doesn't go anywhere. They'll say, oh, he bumped himself. We don't know. It could have been anywhere, you know, and it rarely gets to anything unless it's something that it's repeated or it's very severe. Bởi vì tôi nói như vậy bởi vì ban DCF có thể sẽ không có giải quyết một cách triệt để. Trong những trường hợp này thì mình sẽ có thể nhận câu trả lời là con mình có thể đụng ở đâu đó mới bị như vậy thôi, trừ cái trường hợp là cái vết bầm đó diễn đi lặp ra lặp lại rất là nhiều lần và mang tính chất trầm trọng. But what's going to happen is that the district and those teachers are going to see you as enemy number one, that you're out to get them. Can you say it one more time? I'm sorry. Yes, what's going to happen as soon as DCF shows up at the school to investigate is that the teachers and the administrators are going to think that the mother who called DCF is the enemy number one, is their enemy number one. Thì thực sự là khi mà DCF gọi điện hoặc là đến tới trường học đó thì quản lý trường hoặc là hiệu trưởng hoặc là thầy cô giáo sẽ biết là mẹ gọi trên DCF, thì DCF thì mình trở nên là một cái đối thủ của nhà trường á. But if you see that your child is constantly getting hurt and you're worried of abuse, I cannot say strongly how it's to your favor that you do this, because if you were to find out later on that there was someone abusing your child and you had not called DCF, you would be very upset. Tuy nhiên trong cái trường hợp mình thấy con mình thực sự bị giống như là bị chèn ép mà bị ăn hiếp ở trường nhiều lần, và những cái chuyện mà bầm hay là bị vết thương xảy ra nhiều lần thì mình đừng có nên chần chờ gọi DCF. So I've seen this work once or twice where unfortunately we haven't covered abuse because it keeps happening, but the parents kept photographs and they were persistent, and it happened many times. It wasn't just one time. So just the most important thing is to keep documenting. Keep the photographs, keep a ledger, keep a notebook with the names and the dates and everything. Thì tôi cũng có thấy những cái sự thành công trong cái trường hợp báo DCF. Điều quan trọng là tôi khuyên ba mẹ là phải giữ lại những cái bằng chứng, có nghĩa là chụp hình con mình bị thương tích như thế nào và lưu giữ lại, và đặc biệt phải ghi lại những cái chuyện xảy ra trong những cái ngày hôm đó, và
và mình ghi lại, mình giữ cho thiệt là kỹ. Hi, Tere, can I just add to that? The schools, they are mandated reporters, so I think that you made a great suggestion that it's good to, you know, try to work with the school, and then, I mean, you have to kind of tell them too that, you know, they're also mandated. So depending on who will, you know, report if they find that there might be abuse, or I don't know if it's an accident or whatnot. So just wanted to give my input. Yeah. You want to interpret that for the group? Thì chị Vân có bổ sung cái phần mà khi mà mình làm việc với DCF á, thì thực sự nhà trường cũng có một cái nhiệm vụ gọi là sẽ báo cáo với DCF trong trường hợp mà thấy những cái thương tích mà xảy ra trên cơ thể của con, hoặc là thấy những cái điều mà con giống như mà bị đánh đập, bị ăn hiếp, bị chèn ép đó, thì trường học, thầy cô giáo cũng là một trong những cái người bắt buộc phải báo cáo với DCF. Yeah, I agree with the parent, and I also agree with the idea that just document it, because if you have enough, it may be that you don't go every time, but maybe you do have that meeting with the nurse and the principal and the SPED director once you have 10 of them, and then you're going to have a much more compelling story. Thì tôi đồng ý với cái lời của chị Vân. Và những cái bằng chứng và cái chuyện xảy ra, thí dụ như xảy ra 5, 7 hay 10 lần, mình có một cái cuộc họp với hiệu trưởng nhà trường hoặc là y tá hoặc là thầy cô giáo mà vẫn không có cải thiện, thì mình cũng sẽ report với DCF. Okay. Next question. Can I ask a question, please? Since the school reopened in person, and my child had not received the ABA services, and I required the school give me the explanation and the answer, and they always come up with that they short a staff. So what should we do next, or what That's is a great question. Yeah, that's a great question, because I didn't talk about this, but it's a big topic. I actually did a presentation about this, so it's a separate topic, but it's a really important topic. Câu hỏi của anh Quân là từ lúc mà con mở cửa trường học thì con tôi không có nhận được dịch vụ ABA nào hết. Khi mà tôi gọi điện đến trường thì trường sẽ giải thích là không có đủ nhân viên. Thì tôi sẽ làm cái bước gì tiếp theo? Câu trả lời là đây là một cái câu hỏi rất là hay và một cái chủ đề cũng khá chi tiết và dài. Tôi sẽ trình bày một cái bài nói vào một cái buổi riêng nữa ạ. Thank you. Yeah, so the Department of Education has put out an advisory telling districts that they have to provide compensatory services for anything missed due to COVID. Theo cái luật giáo dục đặc biệt thì tất cả những cái trường học công sẽ có nhiệm vụ dạy bù những cái dịch vụ trong cái mùa Covid. And that so what I would tell you to do is to look at the calendar and document all the days, if you can, all the days and hours that the ABA has not been provided, if it's a standalone therapy. Theo lời khuyên của tôi, anh chị có thể coi lại cái thời gian biểu, tất cả những cái ngày và những cái giờ mà đáng lẽ con có ABA mà không có nhận được. So I'm going to give you an example of the difference. If you have a speech pathology therapy, it's really easy to calculate, right? It's maybe 1 times 30 a week, and you can see how many weeks and how many times, and you can add them up and know exactly how many hours your child has missed. Ví dụ như trong cái dạy nói con có 30 phút trong vòng 1 tuần, thì anh chị có thể coi lại bao nhiêu tuần thì có thể cộng lại những cái giờ mà con có được dạy nói nhưng mà không có thầy cô giáo. But it may be that your child is in a different situation, which I see a lot, which is the child is in an ABA-based classroom, but there's no ABA teacher because the teacher left, and instead they have a general special education filling in, but the child's not getting any ABA. Nhưng có nhiều cái trường hợp mà tôi cũng hay gặp
là con mình học ở trong cái IEP classroom. Tuy nhiên thầy cô giáo mà dạy mà chuyên về IEP không có mặt hoặc là đã nghỉ, thì con chỉ có nhận được cái việc dạy từ cái cô giáo bình thường hoặc là giáo dục đặc biệt mà thôi. In that case, figuring out the number of hours is a lot harder. So you cannot write a letter demanding a specific number of hours of therapy because the whole classroom all the time is supposed to be ABA. Trong trường hợp này rất là khó biết được cái thời gian mà ABA không có dạy là bao nhiêu, thì mình có thể đề nghị cho trường biết được là trong giờ học thì con sẽ học được bao nhiêu cái giờ có ABA, bởi vì trong cái lớp ABA based classroom này thì nói chung là không có nói là ABA được cung cấp suốt luôn. So either way, the solution is the same. Thì một cái trường hợp nào đi nữa thì cái cách giải quyết cũng là giống nhau. You are going to start by writing a letter detailing as much as possible what is your demand, what do you need your child to receive in compensatory services to make up for all that lost time. Anh chị sẽ viết một cái lá thơ ghi cái chi tiết càng tốt. Thứ nhất là anh chị cần dịch vụ dạy bù cho con, ví dụ như ABA là bao nhiêu tiếng đồng hồ và cái sự dạy bù sẽ được diễn ra như thế nào. So maybe the letter says, my child has missed 10 hours of speech this year because there's no speech pathology. Or maybe the letter will say, my child has received no ABA services under his IEP because the teacher has not been there the whole year. Ví dụ như là con của tôi không có bị thiếu 10 giờ dạy nói trong năm qua, hoặc là con của tôi không có nhận được bất cứ dịch vụ ABA nào từ lúc trường mở cửa bởi vì thầy cô giáo không có mặt. In either case, you write the letter and you say, I am seeking compensatory services from the district to make up all of the missed instruction. Trong cả hai trường hợp, anh chị đều phải nhấn mạnh với câu là tôi đang tìm kiếm một cái dịch vụ dạy bù những cái dịch vụ đã mất cho con tôi trong năm học rồi. And you're going to request to reconvene the team to talk about how they're going to provide you these compensatory services. It's not if, it's how. Mình sẽ yêu cầu cái đội ngũ nhà trường có một cái cuộc họp trở lại và hỏi cách nào nhà trường sẽ cung cấp cái dịch vụ CCS, tức là dạy bù những cái dịch vụ thiếu hụt trong mùa Covid cho con mình. And sometimes the district may not want to meet. They may just give you an offer of time. Other times they do meet. And sometimes when they meet, all they try to do is not give you the services. Like I'm supposing that's kind of the case right now. They just kind of push it away. Đa số trường thì có thể đưa những cái câu trả lời qua loa là không có nhân viên. Nhưng mà có những cái trường người ta sẽ họp chính thức. Nhưng mà khi họp thì họ cũng giống như là thoái thác, là nói là vẫn không có cung cấp dịch vụ dạy bù được bởi vì thiếu nhân viên. But in either case, you're going to put the demand in writing and you're going to have the meeting, because if they say no, then you need to make a complaint to the Department of Education or you're going to need to file for a hearing. Trường hợp nào đi nữa thì anh chị cũng cần phải viết giấy và yêu cầu một cái cuộc họp chính thức với trường học. Nếu mà nhà trường không có chịu cung cấp dịch vụ CCS cho con thì anh chị sẽ có một cái bằng chứng lý do để mà đưa cái than phiền lên cái tổ chức cao hơn. So in the case of the speech pathology that you have a very black and white answer of how many hours are required that were not given, for that, you can call the Department of Education in that same number in the presentation and make a complaint. Ví dụ như trong cái trường hợp mà con mình bị thiếu những cái giờ dạy nói, chẳng hạn là bao nhiêu giờ rất là rõ ràng, bằng chứng rõ ràng, thì mình có quyền gọi đến cái văn phòng của cái sở giáo dục để mà mình than phiền là nhà trường không thực hiện đúng những cái kế hoạch trong cái IEP.
But if it's the other one where there's the ABA and you don't know how much time, that usually takes a hearing. Và trong cái trường hợp mà phụ huynh có cái chuyện là ABA không có người dạy á, thì nó hơi khó khăn hơn. Cho nên có thể là anh chị phải nghĩ đến cái trường hợp ra tòa hearing. Yeah. I think we have time for one or two more questions. Thank you so much, Ms. Ramos. Good luck. Thanks. Okay, I'll save this question. If I have a special ed attorney, and the school also has one, and if we end up in the court, and if I don't win the case, then how that may affect my child? Will that affect my child stop going to school or not? It shouldn't, because well, you want to translate it into Vietnamese first? Dịch em đó chị Mai. Yeah. Câu hỏi này là có một chị hỏi là nếu mà mình có luật sư và nhà trường họ cũng sẽ có luật sư, mà khi mình ra tòa nếu mà mình không có được thắng thì có ảnh hưởng gì đến tới việc học của con mình hay không? Thank you. So the answer is they cannot do anything to your child. They cannot retaliate against you or your child. It is against the law. Câu trả lời là không, nhà trường không có thể làm cái gì nói chung là sai trái, không có đúng luật với bản thân chị và con của chị, bởi vì cái luật là không có cho phép như vậy. The whole process of going to a hearing and to advocate for your child, it's actually built into the law. It's an important part of the law. Cái việc mà mình có sự biện hộ và đưa ra tòa để mà đấu tranh cho con mình, đây là được quy định và được viết ra trong cái luật. So it is your right as a parent, and it's written in the law that you have the right to fight for your child as long as you do it respectfully and lawfully. Luật pháp đã viết quy định là phụ huynh có quyền có thể đấu tranh quyền lợi cho con mình. Trong cái trường hợp mình đấu tranh theo đúng luật và mình vẫn có sự tôn trọng các bên. And if they try to do anything to harm your child because you have used this right, you can very easily call the Department of Justice, and the Department of Justice will take care of that district really quickly. Nếu mà nhà trường có làm cái điều gì đó có thể tổn thương đến con của chị, thì cái điều đó là bởi vì mình đưa họ ra tòa, thì cái điều đó hoàn toàn không có đúng luật. Và nếu mà họ có làm như vậy thì đó là một cái bằng chứng mà chị có thể dựa vào để có thể đưa đến một cái cơ quan gọi là justice, cơ quan cao hơn nữa, để mà họ có thể giải quyết, còn thậm chí còn nhanh gọn lẹ hơn đối với học phu đó nữa. Your lawyer will probably do that call to the Department of Justice on your behalf for free. Thường as an added bonus. Luật sư sẽ rất là vui mừng gọi điện tới cái bộ phận cao hơn justice để mà có thể đấu tranh cho phụ huynh nữa, bởi vì cái điều đó nó sẽ dễ dàng hơn cho người ta can thiệp là nhà trường làm sai á. Yeah. Thank you so much, Ms. Ramos. We have 3 more quick questions, so I hope I'm busy, Penny. So I hope that you wouldn't mind answering them too. Thank you so much. Yeah, we can do them. We can take those 3. Go ahead. The next one will be is my let me speak in Vietnamese first. Chị này có câu hỏi là con tôi không có giao tiếp được và IEP của cháu chỉ có 30 phút một tuần về cái môn speech, về nói về ngôn ngữ. Tôi có đề nghị tăng thêm giờ nhưng họ không đồng ý. Họ khuyên tôi nên đi tới trung tâm speech center để làm bảng đánh giá, và trường làm như vậy có đúng hay không, và tôi phải làm gì để trường tăng giờ cho cái môn về ngôn ngữ đó. So the question is, my child has a IEP that has speech services for 30 minutes a week. And I proposed to increase the services, the hours, but then they did not agree. Instead,
recommended me to reach out to the speech center. And so my question is, are they in the right to do so? And what if not, or if so, then what should I do to help my child get more hours and more services? Thank you. Okay. So if you recall during my presentation, I explained to you that the experts' evaluations determine what services the child gets. Nhưng mà anh chị nhớ là trong cái bài thuyết trình tôi nói cái người mà đánh giá cái khả năng nói của mình sẽ là quyết định cái dịch vụ nói được cung cấp trong trường. I suspect that the 1 times 30 was a recommendation from the speech pathologist in the school who tested the child. Tôi nghĩ là cái việc mà đề nghị 30 phút dạy nói một trường một tuần đó là một cái việc đánh giá và đề nghị từ cái người giáo viên dạy nói ở trong trường học. So the question is, what does your expert think? Your expert think that the child needs 1 times 30 or more? Thì cái câu hỏi tiếp theo là cái người đánh giá độc lập ở bên phía bên ngoài mà chị làm việc á, thì họ khuyên như thế nào? Họ nói là con mình cần có bao nhiêu phút trong một tuần được dạy nói. And part of the problem is when I usually ask that question to the parents, they'll say, I don't have an expert. We only have the school evaluation, but I don't have my own speech evaluation. Thì thường câu trả lời của phụ huynh là nói là tôi không có một cái bảng đánh giá của cái người dạy nói ở bên ngoài, tôi chỉ có một cái bảng đánh giá ở trường mà thôi. So the response to this problem is to get your own speech evaluation by your own expert, either from a hospital or paid by insurance, but not from the school, someone that you trust that tells you how much they think the child needs for speech. Thì câu trả lời trong trường hợp của chị là tìm cái người đánh giá nói mà ở bên ngoài mà chị tin tưởng, có thể qua bảo hiểm hoặc là qua cái bệnh viện để đánh giá con chị cái trình độ nói như thế nào, và người ta khuyên là bao nhiêu tiếng đồng hồ con được dạy nói trong một tuần. Because then you are following the law, which says that the experts' recommendations need to be taken into consideration. So you get that evaluation that you got that says the child needs longer time, and you submit it to the district and you ask for a meeting to ask for more time. Thì cái lúc này thì chị đang làm đúng luật, thì có nghĩa là chị sẽ có cái sự đánh giá từ những cái chuyên gia, và theo cái lời khuyên của họ thì con mình sẽ được nói khoảng bao nhiêu trong một tuần. Thì trong đó mình sẽ đến cái buổi họp, mình yêu cầu và mình trình bày cái kết quả, và lúc đó biện hộ cho cái việc là dịch vụ nói sẽ được tăng lên theo cái lời khuyên của người đánh giá bên ngoài. When you bring an outside evaluation like that to the district that has a professional determination, and they know it's not just the parents' wish, it's a professional recommendation, you're much more likely to get it. Khi mà mình có bảng đánh giá độc lập từ những cái chuyên gia bên ngoài mà trình bày, mình đến chia sẻ trình bày với trường học, thì trường hiểu rõ đây không có phải là nguyện vọng ước muốn đơn thuần của phụ huynh, mà có một cái sự chứng minh từ những cái người chuyên nghiệp khác. Okay, next question. Câu hỏi Thank you. Yes. Next question is I would like to go with the ESY. Let me say that in Vietnamese first. Em muốn hỏi là chương trình học hè ESY, tất cả dịch vụ ABA, speech đều giảm phân nửa với lý do là tại lớp mùa hè chủ yếu là để bé không có bị thụt lùi lại. Có đúng hay không? So her question is, she would like to know about the ESY program. Excuse me. So all the speech ABA services have been reduced to half because of the summer school, and the purpose of that is because they don't want to. They want to prevent regression. Is that correct or not? Yes, that's correct. So when your child goes to summer services, the point of the summer is not that your child makes progress, is that they don't regress. Dạ đúng rồi, thì cái mục đích của cái việc mà dạy thêm mùa hè là không phải là con sẽ tiến bộ thêm, mà để mà ngăn chặn là con đừng có thụt lùi. If the child progresses, great, but the whole point is just that they don't go back on the skills that they have already gained.
Nếu mà con tiến bộ thì tốt quá, nhưng mà cái chương trình này sẽ ngăn chặn là không có cho con thụt lùi những cái kỹ năng con đã đạt được. So they often balance the need for the academic work with the fact that it's summer, so the kids do other things as well. But the district is correct on this. Dạ, thì cái học khu nói như vậy là đúng. Ngoài ra họ cũng còn có một cái sự phân bổ là giữa những cái hoạt động khác trong mùa hè với cái hoạt động mà con cần phải học. Thank you for that. And this is our last question. We're going to replay back to the IEE. I would like to say in Vietnamese first. Khi mà mình làm cái IEE là Independent Evaluation cho thí dụ như Assistive Technology Evaluation là về cái công dụng mà về thông tin á, dùng cái máy để mà mình nói chuyện á, mà cái người provider là cái người như là chuyên gia không có chấp nhận cái số tiền mà đã định của cái tiểu bang mình. Nhưng mà vì bé được đồ ăn ở trong trường là 100% miễn phí, thì đúng theo là trường nó phải chịu 100% hoặc là theo cái giá định ra từ của tiểu bang. Dường như vậy là nếu mà không phải như vậy hay là khác biệt trong cái giá của cái người chuyên gia đưa ra cho mình và cái định giá của cái tiểu bang á, nếu mà khác nhau là mình có cần phải trả hay không? So the question is for the IEE for the assistive technology evaluation. So the provider disagree to pay out based on the state rate, but my child received free school meal. So is that supposed to be like the school supposed to be like funding or responsible for 100% for that evaluation, or they have to pay whatever the state rate is? So if there is a difference, is that the parents responsible to pay out of our pocket? Thank you. So yes, unfortunately, there's a couple of ways to do the evaluations, the payment. Có một vài cách để mà trả cho cái đánh giá độc lập này. Like you said, if the evaluator were to agree to do the state rate, then everything would be amazing, right? The school pays the state rate and you're good to go. Nếu mà cái người đánh giá mà đồng ý cái giá cả mà nhà trường cũng như là tiểu bang đưa ra thì cái chuyện đó đơn giản và suôn sẻ. But if the evaluator is not willing to take the state rate, there's nothing forcing the school to have to pay more the state rate, generally. Và nói chung nếu mà cái người đánh giá đó không có chấp nhận cái giá định sẵn state rate thì nhà trường không có cái nghĩa vụ, nhiệm vụ là phải trả thêm. Unfortunately, the family's lack of funds does not give any kind of license or permission for the district to pay more than the state rate. Thì thực sự là mặc dù cái income của phụ huynh ở cái mức độ thấp hay cao gì đi nữa thì cũng không có nghĩa là cái nghĩa vụ đó trả thêm đó sẽ là của trường học. What would potentially tweak and ask for the district to pay more than the state rate would be if there was any specific need that would warrant having to have this specific evaluator who's not willing to take the state rate. Và cái cách mà mình có thể giống như là thương lượng là ở cái em học sinh này có những cái cần thiết đặc biệt nào mà cần phải có một cái sự đánh giá từ cái người đánh giá đặc biệt và cái số tiền trả cần phải có cao hơn. But unfortunately, income is not a specific or unique reason why they would go out of the amount of the state rate. They would just tell you, find a different person who's willing to take the state rate. Thì cái thu nhập của phụ huynh thì không có là một cái yếu tố quyết định trong cái việc nhà trường sẽ trả theo cái giá của tiểu bang, mà thường là nhà trường sẽ khuyên là phụ huynh sẽ tìm những cái người đánh giá khác mà chấp nhận cái giá cả mà học khu đưa ra. Again, thank you. And we have more questions coming in, but we respect everybody's time here. So I'm just wondering if we can email you directly those questions that we haven't been able to answer at this time. Yeah, why don't you put them all together in one document and I'll try to just write a short answer to all of them.
And then we will forward the responses to each individual parent who asked that specific questions. Và anh chị mình có những câu hỏi trong cái ô chat mà tại vì mình hết tới giờ với cô đó, cho nên là em có đề nghị là mấy tụi em sẽ email những câu hỏi này và để cho cô trả lời, và khi mấy tụi em nhận được câu trả lời của cô và mấy tụi em sẽ gửi ngược lại cho mấy anh chị ha. Yes, we all said thank you so much. I was going to say, or you can just, I'll do them and you can share them with all the parents so they can all read it. It's fine. Oh, thank you for your permission. That'll be great. That'll be very helpful. Yeah, no worries. Well, it Awesome. was Thank nice to see everybody. Thank you so much for coming you so tonight, and much. happy new Lunar New Year. Oh yes, Happy New Year, everyone. Stay healthy and stay well. Thank you so much, Terry. Have a good night. Thank you. Thank Thanks you. again.